Chào các bạn đã quay lại với kênh Vào Bếp Cùng Thanh. Hôm nay mình chia sẻ cách làm bún riêu cua trong series các món nấu của mình. Món ngon thuần Việt hấp dẫn vô cùng. Tô bún có màu đỏ cam chủ đạo kích thích vị giác. Mùi thơm, nước đậm đà, rất đặc trưng của bún riêu không thể lẫn vào đâu. Với bí quyết làm miếng riêu cua săn chắc không bị rã, ai đã nghiền món này lâu không ăn sẽ thấy nhớ. Cách nấu không khó, chỉ cần xem xong video này, các bạn sẽ làm được dễ dàng. Chúng ta cùng vào bếp ngay bây giờ nghe. Trước khi bắt đầu, như thường lệ, mời các bạn tham khảo qua các thành phần nguyên liệu ở cuối video hoặc ở dưới phần mô tả. Mình sẽ đi bóc vỏ hành tím trước hen. Xong rồi bây giờ mình sẽ đi nướng hành tím. Gói hành vào trong giấy bạc và cho vào lò nướng khoảng 10 phút. Các bạn có thể nướng trên lửa với bếp ga cũng được. Mình nướng hành tím lên như thế này sẽ giúp cho cái nồi nước dùng của mình được thơm hơn đó các bạn. Với phần hành tím còn lại thì mình băm nhuyễn ra. Rồi mình sẽ đi trụng cái phần giò heo ha. Cho vào nửa muỗng canh muối. Cho giò heo vào. Đây là giò heo đã được chặt sẵn ra từng khoanh như thế này nè. Mình đã rửa qua với muối và giấm cho sạch sẽ rồi. Mở lửa lớn cho nước sôi mặn khoảng 2 phút rồi mình tắt bếp luôn ha. Mình vớt giò heo ra và đem rửa lại thật sạch phần bọt bẩn nó bám ở bên ngoài nè. Tiếp theo mình cho vào nồi 4 lít nước. Mình đem vào đây 1 muỗng canh muối, 1 muỗng canh hạt nêm, 1 muỗng canh đường phèn, 1 muỗng canh bột ngọt. Cho giò heo vào hầm. Các bạn có thể thay thế xương để hầm lấy nước ngọt ha. Mình thì thích giò heo, khi ăn có phần da dẻo và mềm, phần gân lại giòn rất là hấp dẫn. Mở lửa lớn cho nước sôi nè. Các bạn nhớ hết bọt để nước lèo mình được trong nha. Xong rồi mình cho hành và cho vào nồi để hầm cho thơm nè. Các bạn giảm lửa nhỏ, cho nước sôi nhẹ, nhớ là không đậy nắp nha các bạn. Với tôm thô này thì bạn sẽ ngâm với nước nóng khoảng 15 phút cho nó mềm ra, rồi mình rửa cho sạch, mình cho vào cối xay cho thật nhuyễn nha. Bún riêu thì mình ăn với ớt sừng, bạn nào ăn ớt cay thì cắt thêm ớt cay nha. Mình sẽ cắt lát ra hen. Chanh thì mình sẽ cắt ra như thế này. Cà chua thì mình cắt múi cau, bỏ bớt hạt, cắt to một chút để khi cà mềm thì sẽ không bị nát nha các bạn. Mình sẽ cắt nhuyễn hành lá ra, bạn để riêng phần đầu hành và lá ra nha. Bây giờ mình sẽ lọc phần cua đồng. Mình sẽ chuẩn bị 2 cái thau nước. Đổ cái phần cua xay của mình ra với 300ml nước. Sau đó mình bóp nhẹ để tan ra hết. Để một lúc thì phần vỏ cua lắng lại ở dưới đáy. Rồi mình đổ từ từ phần nước cua phía trên ra một cái nồi như thế này. Khi bạn nhìn thấy vỏ cua lắng ở dưới đáy rồi thì mình sẽ cho thêm một ít nước vào, rồi mình sẽ bóp ra cho hết phần thịt cua. Rồi mình cũng gạn từ từ ra. Bạn cứ lặp đi lặp lại khoảng 2 lần cho đến khi thấy nước trong là được. Với cách lọc cua này thì bạn có thể giữ được phần thịt cua nhiều hơn. Miếng riêu cua của bạn làm ra sẽ rất là chắc, độ kết dính cao nhờ lấy được hầu hết phần thịt cua. Cua này mình mua ở ngoài chợ, bạn có thể lựa từng con cua rồi nhờ người bán làm sạch và xay ra luôn. Nhớ lấy phần gạch cua lại nha các bạn. Sau đó bạn sẽ bỏ cái phần vỏ cua đi. Mình sẽ gạn lại thêm một lần nữa cho kỹ hen.
Phần lắng ở phía dưới là vỏ cua còn sót lại. Lúc này bạn mới dùng cái rây để lọc ra hết cái phần vỏ cua. Bạn cứ lặp lại 2 lần nha. Cái cách lọc cua này thì khá là phức tạp, nhưng đảm bảo là cái phần thịt cua sẽ được giữ lại nhiều hơn. Còn nếu không thì bạn lọc qua rây cũng được hen. Rồi mình sẽ kiểm tra lại một lần nữa bằng tay. Bạn thấy tay mình không còn cụm cụm nữa là được. Phần này là thịt cua nha các bạn. Bạn bóp nhẹ thấy nó mềm mềm là phần thịt cua đó nha. Rồi mình sẽ nấu nước cua lên để lấy cái phần riêu cua ra. Cho vào đây 1 muỗng canh bột ngọt, 1 muỗng canh hạt nêm, 1 muỗng canh đường, 1 muỗng canh muối. Mình sẽ nêm gia vị trước để cái phần riêu cua của mình được đậm đà hơn. Bạn nấu cho đến khi phần thịt cua nổi lên trên là sắp được rồi. Đợi một lúc nữa cho nó sôi bùng lên thì cái phần thịt cua của mình cũng đã chín. Bạn vớt ra cái rây để cho ráo hết phần nước. Rồi ép nhẹ xuống để cái phần riêu cua được săn chắc hơn nha. Lưu ý là không để sôi lâu quá nha các bạn. Như vậy thì thịt cua sẽ bị chai, không còn mềm và ngon nữa. Kế đến thì mình dùng một cái chảo, cho vào 3 muỗng canh dầu ăn. Cho đầu hành vào phi thơm. Gần vàng là được rồi hen. Rồi mình cho gạch cua vào xào lên. Đến khi nó sôi lên là chín rồi nè. Mình sẽ tắt bếp luôn nha. Khi mà cái phần riêu cua của mình đã ráo hết nước rồi thì mình sẽ để ra một cái đĩa. Rồi lấy phần gạch cua trải đều lên bề mặt riêu cua để giữ được độ ẩm cho phần riêu không bị khô mà còn lên màu đẹp mắt nữa. Rồi mình sẽ chuẩn bị một cái nồi, phi thơm hành tím lên. Rồi mình cho cái phần cà chua vào. Và nêm vào đây nửa muỗng cà phê muối, 2 muỗng canh dầu màu điều. Mình sẽ xào sơ lên để tí nữa cái nồi nước của mình có màu đẹp hen. Quay lại với cái nồi hầm giò heo khoảng được 1 tiếng thì khoanh giò của mình cũng nở cái gân giò ra rồi. Thì mình sẽ vớt ra ngoài để nấu nồi nước dùng nha. Tránh để giò heo mềm quá ăn sẽ mất ngon. Rồi mình nấu nồi nước dùng nha. Mình sẽ đổ hết cái phần nước riêu cua hồi nãy vào luôn. Thêm nước vào cho đủ 5 lít nước hen. Khi mà nước sôi lên thì mình nêm vào 1 muỗng canh muối, 2 muỗng canh bột nêm, 1 muỗng canh bột ngọt, 1 muỗng canh đường phèn. Sau đó mình sẽ cho hết phần cà chua vào. Cho hết phần tôm khô vào luôn. Thêm đậu hũ. Đậu hũ này bạn mua chiên sẵn cho tiện nha. Huyết thì bạn nào thích ăn thì mình cho vào luôn, không thì thôi hen. Rồi mình sẽ cho 2 muỗng canh mắm tôm vào. Như vậy là hoàn thành nồi nước lèo bún riêu rồi nè. Thơm quá các bạn ơi. Mình sẽ trình bày ra tô và thưởng thức thôi nào. Thêm một ít tiêu vào tô cho thơm ha. Rắc thêm ít hành lá nữa nè. Vài miếng ớt sừng. Để lên một khoanh giò. Thêm vào miếng riêu cua, huyết, đậu hũ, cà chua. Rồi mình chan nước lèo đang nóng vào. Nhìn hấp dẫn chưa nè các bạn? Mời các bạn. Bạn nào thích ăn đậm thì mình cho thêm ít mắm tôm nữa nha. Nặn thêm một ít chanh. Khi tô bún còn nóng thì mình cho phần rau muống vào, giá và bắp chuối vào thì nó đã chín tái rồi. Ăn cùng thì chuẩn vị luôn. Giò heo mềm, có gân dẻo giòn, ăn thích lắm. Phần riêu mềm ngọt và thơm lắm luôn, săn chắc mà không bị rã, ăn được nguyên miếng luôn nè. Nước lèo thơm ngọt thịt từ giò heo và riêu cua, thoang thoảng mùi đặc trưng của mắm tôm, vị chua nhẹ của cà chua. Tất cả tạo nên hương vị rất hài hòa, hấp dẫn. Chúc các bạn nấu và thưởng thức bún riêu thật ngon vào dịp cuối tuần này nha. Nếu thích cách chia sẻ của mình, hãy like, bấm đăng ký và bấm vào cái chuông để xem được video mới từ mình. Cảm ơn các bạn và hẹn bạn lại ở video kỳ tới nha.